Xã hội vẫn thường ru ngủ chúng ta bằng một định nghĩa lãng mạn. Gia đình là bến đỗ, là nơi cơn bão dừng lại sau cánh cửa. Nhưng hãy thử lùi lại một bước, vượt ra khỏi những ranh giới đạo đức hay truyền thống để nhìn thẳng vào thực tế. Nếu coi cuộc đời là một chiến trường của sự vô thường, thì việc bước vào hôn nhân không hề đóng sập cánh cửa trước bão táp. Ngược lại, nó chính là khoảnh khắc bạn tự tay mở toang mọi bức tường thành phòng thủ của chính mình. Đã bao giờ trong sự tĩnh lặng của một đêm mất ngủ, bạn tự hỏi, sự bình yên mà mình đang bám víu này thực sự vững chãi đến đâu? Hay nó chỉ là khoảng lặng trước một cơn bão lớn hơn? Đây là câu chuyện về cơ chế bành trướng của một thứ vô hình nhưng lại đang điều khiển toàn bộ cuộc sống của bạn. Đó là bản ngã, hay chính xác hơn là tư tưởng chấp ngã. Khi một người sống độc thân, cái ta của họ có một ranh giới vật lý rất rõ ràng. Nó chỉ giới hạn trong thân mạng này, tâm trí này. Diện tích tiếp xúc của họ với những mũi tên của sự vô thường là rất nhỏ. Nếu có ốm đau, nếu có thất bại, nỗi đau chỉ dừng lại ở ranh giới của một sinh mệnh. Nhưng họ lại phải đối mặt với một loại phiền não khác, sự đói khát của bản ngã. Bản ngã luôn sợ hãi sự trống rỗng. Khi không có ai để bám víu, không có ai để phản chiếu sự tồn tại của mình, nó sinh ra nỗi cô đơn và sự chông chênh. Phiền não của người độc thân cốt lõi là nỗi khổ của sự thiếu vắng. Nhưng nếu một người không thể đối mặt khoảng trống của chính mình, liệu việc lấp đầy nó bằng một sinh mệnh khác có phải là giải pháp, hay chỉ là sự khởi đầu cho một sự lệ thuộc mới? Và rồi, con người tìm đến hôn nhân. Họ tưởng rằng mình đang tìm kiếm tình yêu, hạnh phúc, nhưng thực chất đó là lúc bản ngã bắt đầu chiến dịch bành trướng vĩ đại của nó. Từ cái ta nhỏ bé, nó vươn rễ ra xung quanh để tạo thành cái ta to lớn, vĩ đại. Vợ ta, chồng ta, con ta. Lúc này, cái tôi đã vượt ra khỏi thân thể vật lý để bao trùm lấy sinh mệnh, lấy cuộc đời của nhiều người khác. Xã hội nói rằng có gia đình thì niềm vui nhân đôi, nỗi buồn chia nửa. Nhưng có thật là như vậy không? Khi bạn gắn kết niềm vui, nỗi buồn của mình với nhiều người khác, xác suất phải nếm trải nỗi đau tăng lên theo cấp số nhân. Bạn vui cái vui của người, khổ cái khổ của người. Bạn gán niềm vui của mình lên những gì xảy ra với đối phương, vốn là những yếu tố bạn không thể kiểm soát được. Bạn vơ lấy trách nhiệm gánh vác chuỗi nhân quả độc lập của vợ, của chồng, của con cái, của gia đình hai bên. Hãy thử nhìn vào những va đập của đời sống thường ngày. Chỉ một cơn sốt của con trẻ giữa đêm, một sự nghiệp bế tắc của người bạn đời, hay một lời phán xét vô thưởng vô phạt từ họ hàng cũng đủ sức tước đoạt đi sự bình yên của bạn. Khi một đứa trẻ đi chệch khỏi quỹ đạo kỳ vọng, bạn dằn vặt và tức giận không phải vì thân thể bạn tổn thương, mà vì cái danh xưng con của ta đang làm sức mẻ cái tôi hoàn hảo. Khi người bạn đời thay đổi tâm tính, bạn sụp đổ vì thứ tài sản mang tên hạnh phúc của ta đang bị đe dọa. Chiếc xe hỏng, khoản nợ hay cơn bĩ cực của bất kỳ ai trong mạng lưới ấy, tất cả đều giáng đòn trực tiếp vào sự yên ổn của bạn. Khoảnh khắc bạn rơi nước mắt vì biến cố của người nhà, bạn đang thực sự xót xa cho nỗi khổ của họ, hay đang âm thầm đau đớn vì phần tài sản tinh thần của chính mình đang bị tước đoạt? Sự thật trần trụi nhất thường bị che đậy bởi những mỹ từ lãng mạn. Trước khi yêu, dù biến cố gì xảy ra với đối phương, bạn cũng bình thản, vì lúc đó chưa có khái niệm anh này hay cô này là ta, là của ta. Nhưng khi khái niệm của ta xuất hiện, niềm vui của người là niềm vui của mình, nỗi khổ của người là nỗi khổ của mình. Hãy nhìn thẳng vào tâm lý con người. Chàng trai không thực sự yêu một cô gái vật chất. Anh ta chỉ đang yêu những cảm giác dễ chịu phát sinh trong hệ thần kinh do sự tương tác với cô gái mang lại. Khi mắt thấy, tai nghe, các xung động thần kinh phát sinh. Khi yêu một người, cơ thể tiết ra các hormone hạnh phúc như dopamine, oxytocin, serotonin, tạo cảm giác dễ chịu, thỏa mãn. Người ta thích thú là thích cái cảm giác dễ chịu này, chứ không phải thích thú chàng trai hay cô gái vật chất kia. Giống như chúng ta đang xem một thước phim vốn là các hình ảnh chớp sáng
với tốc độ 25 hình trên giây, nhưng lại cho rằng trong video đó có người thật và đi yêu ghét con người trong phim đó. Nếu tình yêu chỉ là một chuỗi các phản ứng sinh hóa chớp tắt trong vỏ não, thì thứ mà chúng ta đang thề non hẹn biển đòi giữ gìn mãi mãi, rốt cuộc là hình bóng của ai? Mọi cảm giác đều do tương tác mà phát sinh. Bạn không thể làm chủ, điều khiển được nó, nhưng bản ngã lại cực kỳ sợ hãi sự bất định. Để trốn tránh việc thước phim kia sẽ kết thúc, nó dùng khái niệm sở hữu để cố gắng đóng băng dòng chảy lại, muốn cái cảm giác kia là của mình mãi mãi. Chúng ta đau khổ không phải vì tình yêu biến mất, sự tan biến là quy luật của tự nhiên. Chúng ta đau khổ vì cứ gồng mình chống lại tự nhiên, cố gắng giữ chặt những thứ không bao giờ thuộc về mình. Kỳ vọng sinh ra kiểm soát sinh ra thất vọng, khi thực tế lại cho thấy không thể làm chủ, sở hữu được. Và thất vọng cuối cùng sinh ra phiền não. Vậy nên, ở lần tới, khi bạn ôm một ai đó vào lòng và tự nhủ rằng họ là của mình, bạn đang thực sự ôm lấy tình yêu hay chỉ đang tự tay chòng một chiếc xiềng xích vô hình vào tâm trí của chính mình?